Tiết kiệm thời gian, tăng hiệu suất làm việc, cài đặt đơn giản và dễ sử dụng. Đó là những cái lợi ích mà phím tắt trong Rhino mang lại. Vậy còn đợi chờ gì nữa, chúng ta hãy đến với phần cài đặt ngay thôi nào. Và tôi là Hoàng Ngọc Jody đẹp mê ly. Trong Rhino thì có hai dạng phím tắt. Đầu tiên chúng ta hãy tìm hiểu về ODS. Đối với ODS thì nó cho phép chúng ta tự do hơn khi cài đặt phím tắt. Như bên trái là nơi các bạn được tùy chọn đặt các cái ký hiệu bằng chữ hoặc bằng số. Lưu ý đối với số thì phải đi kèm với một chữ cái nhé. Và bên phải là nơi bạn dán cái dòng lệnh. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào cài đặt thử một cái phím tắt trong ODS. Trước khi tạo phím tắt thì các bạn hãy quan sát sang bên phía trái màn hình máy tính. Đây là các cái công cụ trong Rhino. Nó chưa phải là toàn bộ nhưng đây là các cái công cụ chính chúng ta thường xuyên sử dụng khi làm việc. Các cái công cụ nào có cái biểu tượng hình tam giác ở bên dưới góc phải là các cái công cụ đó còn chứa các cái công cụ khác ở bên trong. Các bạn chỉ cần click chuột trái vào biểu tượng hình tam giác là các cái công cụ đó được hiển thị. Và bây giờ mình sẽ vẽ ra đây một khối hình nón. Khối hình nón thì có tên tiếng Anh là con. Các bạn hãy chú ý cái từ này nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cách đầu tiên để tạo phím tắt trong ODS. Các bạn hướng tới cửa sổ lệnh và tìm tới cái dòng có cái từ con. Đây chính là dòng lệnh để tạo khối hình nón. Các bạn copy toàn bộ cái dòng lệnh này bằng cách nhấn giữ chuột trái. Sau đó kéo chuột từ phải qua trái, chọn toàn bộ dòng lệnh đến trước cái dấu 2 chấm này nhé. Các bạn nhấn chuột phải chọn copy hoặc các bạn nhấn cái tổ hợp phím Ctrl C. Sau đó chúng ta sẽ trở lại phần cài đặt và vào Alias. Thì ở đây cũng có các cái phím tắt đang được cài mặc định trong ODS. Các bạn có thể xóa hết đi bằng cách click chuột vào Delete. Sau đó chúng ta tạo một phím tắt mới bằng cách click chuột vào New. Tiếp đến chúng ta sẽ dán cái dòng lệnh mà chúng ta vừa copy sang bên phải. Còn bên trái, các bạn chỉ cần đặt cho nó một ký hiệu. Ở đây cho dễ nhớ thì mình sẽ sử dụng hai cái chữ cái đầu tiên, đó là CO. Các bạn nhấn OK. Và bây giờ thì mình sẽ thực hiện lại cái thao tác vẽ khối hình nón bằng cái phím tắt mà chúng ta vừa tạo. Trên cửa sổ lệnh các bạn nhập vào CO, Enter. Các bạn có thể quan sát thấy một khối hình nón đã được hoàn thành rất là nhanh chóng bằng cái phím tắt mà chúng ta vừa cài đặt. Ở đây có một lưu ý nhỏ đối với các bạn, đó là cái phím Enter. Enter có nghĩa là kết thúc lệnh, Enter cũng nghĩa là sử dụng lại cái lệnh vừa dùng trước đó. Enter chính là cái phím cách hay là cái phím dài nhất trên bàn phím, hoặc là chuột phải. Ngoài ra thì còn hai phím Enter nữa, một là bên dãy số và một bên dãy chữ trên bàn phím. Nhưng hai cái phím này thì chúng ta không thường xuyên sử dụng. Rồi tiếp đến thì chúng ta sẽ đến với cái dạng phím tắt số 2, đó là keyboard. Thì đối với keyboard thì nó không cho chúng ta tự tạo ký hiệu phím tắt mà nó đã được cài đặt sẵn. Khi chúng ta muốn sử dụng cái phím nào thì chúng ta sẽ dán cái dòng lệnh vào bên phải cái phím đó là OK. Và bây giờ thì chúng ta sẽ sử dụng cái cách tiếp theo để tạo cái phím tắt cho keyboard. Như ở trên chúng ta đã tạo phím tắt cho các cái công cụ được hiển thị ngoài màn hình chính. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tạo phím tắt cho các cái công cụ khác. Các bạn vào Option, vào Toolbar. Sau đó lôi một thanh công cụ ra màn hình chính. Đầu tiên chúng ta hãy di chuyển chuột vào cái công cụ cần tạo phím tắt. Bây giờ mình sẽ tạo phím tắt cho cái cung này nhé, ạc này. Tiếp theo chúng ta nhấn giữ Shift, nhấn chuột phải. Một ô vuông được xuất hiện. Thì đây chính là cái dòng lệnh. Các bạn copy toàn bộ dòng lệnh này. Quay trở lại phần cài đặt. Vào Keyboard. Thì ở đây cũng có các cái phím đang được cài mặc định của keyboard.
Thì các bạn có thể xóa được hết những cái dòng lệnh cũ đi bằng cách click chuột trái, sau đó nhấn phím Backspace ở trên bàn phím. Hoặc cách thứ hai là các bạn dán trực tiếp cái dòng lệnh mới vào ngay sau cái dòng lệnh cũ. Thì ngay lập tức cái phím tắt đó sẽ trở thành cái công cụ mà chúng ta vừa dán cái dòng lệnh mới vào. Ok. Bây giờ mình sẽ sử dụng phím F1 để vẽ cung. Đó, các bạn thấy rất là nhanh chóng. Ở đây thì có một lưu ý đối với các bạn là có những cái công cụ sẽ có hai dòng lệnh. Ví dụ như là cái công cụ xoay các bạn chỉ chuột vào thì nó sẽ có hai cái công cụ. Các bạn lại ấn Shift, nhấn chuột phải. Thì ở đây sẽ có hai dòng lệnh. Một là của 2D và một của 3D. Khi các bạn muốn sử dụng bên nào thì các bạn chỉ cần copy bên đó. Hoặc là có thể chúng ta sẽ phải dùng cả hai. Thì các bạn cứ copy xong là tạo phím tắt lần lượt cho từng bên một là ok. Rồi chúng ta sẽ quay trở lại cái phần keyboard. Các bạn kéo chuột xuống dưới. Thì đây các bạn có thể quan sát thấy có những cái tổ hợp phím cơ bản trong Windows cũng được cài đặt. Như là Ctrl N đó là tạo một tệp mới này. Ctrl O đó là mở tệp này. Ctrl P là in này. Ctrl S là lưu này. Và dưới đây thì có hai cái tổ hợp phím đó là Ctrl Y và Ctrl Z. Các bạn hãy lưu ý nhé. Đối với Ctrl Z đó là undo, là trở về cái thao tác trước. Còn sau khi trở về, các bạn lại muốn trở về cái thao tác trước đó thì các bạn hãy nhấn vào tổ hợp phím Ctrl Y. Ví dụ như vừa nãy thì mình đã vẽ cái cung này. Khi mà mình không muốn vẽ nữa, các bạn muốn trở về cái thao tác trước thì các bạn nhấn vào Ctrl Z. Sau khi hoàn thành các cái công việc ở cái thao tác trước, các bạn lại muốn tiến về cái bước trước đó thì các bạn hãy nhấn cái tổ hợp phím Ctrl Y. Đây là các cái thao tác hết sức cơ bản nhưng các bạn sẽ phải sử dụng thường xuyên trong Rhino. Như đây các bạn có thể thấy không có sự khác biệt nhiều giữa hai dạng cài đặt và phương pháp ứng dụng là giống nhau cho cả hai, giữa Alias và Keyboard. Nhưng để mang cái tính cá nhân hóa thì chúng ta thiên về Alias nhiều hơn nhé. Và ngay sau khi các bạn cài đặt phím tắt thành công thì các bạn có thể xuất nó ra một cái thư mục ngoài máy tính. Sẽ lưu ở trên ổ D, tạo phím tắt. Save. Khi các bạn làm việc trên cái thiết bị khác thì các bạn có thể nhập vào bằng cách nhấn vào Import. Chọn vào cái thư mục các bạn lưu. Chọn Open là ok. Là chúng ta lại có thể sử dụng phím tắt như bình thường. Cuối cùng thì các cái công cụ thường hay sử dụng trong Rhino tôi sẽ để ở cuối video. Các bạn có thể tùy chỉnh cho phù hợp theo cái sở thích của riêng mình nhé. Lúc đầu thì nó sẽ hơi khó, nhưng sau một thời gian sử dụng liên tục thì chắc chắn các kỹ năng của bạn sẽ được cải thiện. Và chúc bạn thành công.